đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Rộ tin Triệu Lộ Tư bén duyên cùng Thành Nghị trong phần 2 của Thiên Cổ Quyết Trần. Năm 2021, Thiên Cổ Quyết Trần do Hứa Khải và Châu Đông Vũ đóng chính được lên sóng. Tuy không gặt hái thành tích như mong đợi, thế nhưng bộ phim này được đánh giá rất cao về khoản nội dung, tạo hình và kỹ xảo. Gần đây, rất nhiều thông tin cho biết phần 2 của phim có tên Thần Ẩn đang chuẩn bị được khởi quay. Theo thông tin được đưa ra trước đó, phía nhà sản xuất đang có ý định mời Triệu Lộ Tư vào vai nữ chính của Thần Ẩn. Trong khi đó, vai nam chính vẫn chưa được quyết định. Mới đây, đao bần của dự án phim Thần Ẩn bất ngờ hiển thị nam nữ chính là Thành Nghị và Triệu Lộ Tư khiến nhiều người không khỏi bất ngờ. Tuy nhiên, thông tin này rất nhanh sau đó đã bị ẩn và nhận phải nhiều ý kiến trái chiều của cư dân mạng. Có người cho rằng Thành Nghị rất hợp đóng phim tiên hiệp nên hoàn toàn có thể cân được vai Thiên Khải trong Thần Ẩn. Trước có Vũ Tư Phượng trong Lưu Ly, sau có Ứng Nguyên ở Trầm Vụng Hương Phai đều có tạo hình rất đẹp và ngập tràn tiên khí. Có thể thấy qua Trầm Vụng Hương Phai và Tinh Hán Sáng Lạng, cả Thành Nghị và Triệu Lộ Tư đều có màn thể hiện rất ổn áp, đó là chưa kể cả hai đều là trai xinh gái đẹp, kết hợp với nhau thì xứng đôi vừa lứa, phải biết. Vì vậy mà netizen ngay khi hay tin đã rất ủng hộ rồi, thậm chí cho rằng phần 2 này còn đáng trông đợi hơn cả phần 1 ấy. Dù sao thì ở bộ trước, diễn xuất và ngoại hình của Hứa Khải và Châu Đông Vũ đã suýt làm hỏng cả Thiên Cổ Quyết Trần rồi, may mà nhờ nội dung cứu lại được. Chưa hết, trước đây Thành Nghị và Triệu Lộ Tư từng phối diễn với nhau rồi, cả hai đã mang đến khoảnh khắc hơi bi thương khi cùng nhau diễn một trích đoạn về thể loại phim tiên hiệp. Cùng khung hình mới thấy Thành Nghị và Triệu Lộ Tư trông khá hợp nhau, cũng rất có chemistry nên một số cư dân mạng càng mong chờ cả hai đóng Thần Ẩn hơn. Nhưng cũng có nhiều ý kiến lại phản đối Triệu Lộ Tư chuyển sang đóng phim tiên hiệp. So với những dạng vai cần sự uyển chuyển, thức tha, nàng Tiểu Hoa vẫn thích hợp đóng những cô tiểu thư vui vẻ, hồn nhiên hơn. Chưa kể sau khi đọc nội dung, nhiều khán giả tỏ ra ngán ngẩm vì loạt phim cổ trang Trung Quốc đang đi vào lối mòn, lạm dụng tình tiết chuyện tình nhiều kiếp, mất trí nhớ. Đọc nội dung của Thần Ẩn khiến nhiều người nhớ đến Trầm Vụng Hương Phai hay Hương Mật Tựa Khói Sương. Triệu Lộ Tư còn bị mỉa mai là bắt chước con đường của Dương Tử. Nữ diễn viên chỉ chọn đóng cổ trang ngược tâm, còn hợp tác cùng người cũ Thành Nghị. Nhìn bên ngoài, sự kết hợp này mới nhưng người xem đã đoán trước được tình tiết phim, không còn cảm giác mới lạ nữa. Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng cho rằng đây chỉ là một hình thức marketing kéo nhiệt của phía đoàn làm phim mà thôi. Ở thời điểm hiện tại, Thành Nghị có Trầm Vụng Hương Phai đóng cùng Dương Tử đang lên sóng, Triệu Lộ Tư cũng có Tinh Hán Sáng Lạng đóng cùng Ngô Lỗi được chiếu. Cả hai dự án phim này chưa bạo nhưng lại thu hút được sự quan tâm rất lớn của khán giả màn ảnh nhỏ. Đây cũng là hai bộ phim có nhiệt độ cao nhất hiện tại. Được biết, Thần Ẩn là phần phim nối tiếp của Thiên Cổ Quyết Trần, dự án phim cổ trang tiên hiệp vừa lên sóng cách đây không lâu, do Hứa Khải và Châu Đông Vũ diễn chính. Phần phim này chủ yếu xoay quanh cậu con trai Thiên Khải của hai vị chân thần Thượng Cổ và Bạch Khuyết. Phim bao gồm 45 tập, dự kiến ra mắt khán giả trong năm 2023. Địch Lệ Nhiệt Ba bị Triệu Lộ Tư phủ phàng từ chối khi ngỏ ý muốn tham gia Tinh Hán Sáng Lạng. Lý do vì sao? Bất ngờ trước lý do khiến Triệu Lộ Tư phủ phàng từ chối mong muốn được góp mặt trong Tinh Hán Sáng Lạng của Địch Lệ Nhiệt Ba. Tinh Hán Sáng Lạng với sự tham gia diễn xuất của Triệu Lộ Tư và Ngô Lỗi vẫn đang ngày một thu hút được một lượng lớn người theo dõi cùng thành tích khá ổn áp. Tại một sự kiện quảng bá bộ phim Tinh Hán Sáng Lạng gần đây, Triệu Lộ Tư đã có những chia sẻ đầy bất ngờ khi tiết lộ Địch Lệ Nhiệt Ba từng ngỏ ý muốn xuất hiện trong phim với vai trò cameo, nhưng đã bị cả cô lẫn Mỹ Nam họ Ngô từ chối ngay tắp lự. Lý do khiến Triệu Lộ Tư không thể đồng ý với lời đề nghị của Địch Lệ Nhiệt Ba là bởi cô cảm thấy kinh phí đầu tư phim không nhiều nên đạo diễn đã tính toán kỹ lưỡng cho toàn bộ vở kịch để tiết kiệm tiền ăn, nên nếu đàn chị tham gia phim, có thể dàn diễn viên sẽ bị bỏ đói. Cụ thể Triệu Lộ Tư đã trả lời Địch Lệ Nhiệt Ba là đoàn phim tụi em nghèo lắm, đạo diễn làm gì cũng phải tính toán tỉ mỉ. Nếu mà chị Nhiệt Ba làm khách mời phần 2, cả đoàn phim bọn em sẽ bị ăn đến tán gia bại sản mất, ha ha. Nghe những chia sẻ vừa hài hước lại vừa thể hiện EQ cao của Triệu Lộ Tư, đố ai mà nhịn được cười. Ngô Lỗi, Địch Lệ Nhiệt Ba và Triệu Lộ Tư từng có thời gian làm việc chung trong một dự án cổ trang khác là Trường Ca Hành, 2021. Điều thú vị là ở bộ phim đó, Ngô Lỗi và Địch Lệ Nhiệt Ba đảm nhận vai chính, còn Triệu Lộ Tư chỉ là tuyến phụ. Tuy nhiên, có thể do chênh lệch tuổi tác nên nhiều người cho rằng Ngô Lỗi cùng đàn chị không có phản ứng hóa học. Ngược lại, cặp đôi của mỹ nhân họ Triệu lại được khen ngợi nhiều hơn, thậm chí còn lấn lướt, chiếm cả spotlight của đôi chính.
Vì chuyện này mà có nhiều blogger thường xuyên so sánh nhan sắc tạo hình của Địch Lệ Nhiệt Ba và Triệu Lộ Tư trong trường ca hành, hay đặt lên bàn cân hai cặp đôi Địch Lệ Nhiệt Ba, Ngô Lỗi cùng Ngô Lỗi, Triệu Lộ Tư để xem bên nào có cảm giác couple hơn. Dĩ nhiên điều này đã khiến fan ba bên nổ ra những cuộc khẩu chiến lớn. Có lẽ vì lần hợp tác này mà khi Tinh Hán Sáng Lạng lựa chọn Ngô Lỗi và Triệu Lộ Tư cho vai nam nữ chính đã khiến nhiều người khá bất ngờ, đồng thời tỏ ra thú vị. Một phần là vì hai diễn viên có ngoại hình và độ tuổi sàn sàn nhau nên chemistry cũng sẽ tốt hơn không ít. Thực tế đã chứng minh đây là một lựa chọn hợp lý của nhà sản xuất. Mặc dù không chiêu thương và PR rầm rộ, nhưng Tinh Hán Sáng Lạng vẫn giữ được mức nhiệt lượng tốt. Ngay cả khi Trầm Vụng Hương phai của Dương Tử, Thành Nghị lên sóng cũng không thể hạ gục được khả năng on top của phim. Hiện Tinh Hán Sáng Lạng đã kết thúc 27 tập phần 1 và bắt đầu phát sóng những tập tiếp theo của phần 2. Dựa theo nguyên tác, dự kiến sẽ là vô số tình tiết ngược thấu tâm can nhưng cực hay và đầy hấp dẫn. Tencent chê Trầm Vụng Hương phai của Dương Tử, Thành Nghị, phim của Triệu Lộ Tư bị vạ lây. Hậu trường cảnh khóc của Dương Tử được tung ra, khán giả phải cảm thán vì quá xuất sắc. Trầm Vụng Hương phai của Dương Tử, Thành Nghị bị trang Tencent lên bài chê. Mới đây, bộ phim Trầm Vụng Hương phai do Dương Tử và Thành Nghị đóng chính đã được lên sóng, là dự án phim kết hợp của hai lưu lượng đình đám showbiz, vậy nên bộ phim này đã nhanh chóng thu về những thành tích rất khả quan. Tuy nhiên, Trầm Vụng Hương phai vẫn bị đánh giá là kém hơn so với kỳ vọng của khán giả trước đó. Thậm chí vừa mới đây, trang Tencent tin tức đã đăng tải một bài viết chê bai Trầm Vụng Hương phai. Theo nội dung bài cho biết, dự án phim hợp tác đầu tay của Dương Tử và Thành Nghị quá dở và vô cùng khó xem. Sự việc này ngay sau đó đã nhận về nhiều phản hồi trái chiều của cư dân mạng. Có ý kiến cho rằng Tencent tin tức nhận xét rất đúng. Trầm Vụng Hương phai không chỉ có kịch bản lỗi thời mà diễn xuất cũng như ngoại hình của nam nữ chính quá nhạt nhòa. Đặc biệt nữ chính Dương Tử khiến nhiều người hoài nghi phải chăng cô nàng không còn hợp đóng phim cổ trang nữa. Thế nhưng bên cạnh đó cũng có nhiều dân mạng ném đá trang tin tức của Tencent. Họ cho rằng đây là một phương thức marketing bẩn của nền tảng này. Còn nhớ trước đó, khi Trầm Vụng Hương phai mới lên sóng đã ngay lập tức lọt top tìm kiếm trên Tencent dù phim chiếu độc quyền ở Youku. Thậm chí, phía nền tảng này còn tăng theo và làm list tổng hợp toàn bộ những phim có Dương Tử tham gia. Ngoài ra, nhiều người cũng đặt ra câu hỏi có phải đây là cách để Tencent tạo nhiệt cho Tinh Hán Sáng Lạng hay không? Ở thời điểm hiện tại, Trầm Vụng Hương phai được cho là có cơ hội rất lớn vượt mặt phim của Ngô Lỗi và Triệu Lộ Tư. Nội dung phim càng về sau lại càng hấp dẫn với loạt tình tiết ngọt ngược đan xen. Mặc dù phát sóng mà không thông báo trước nhưng dự án vẫn nhanh chóng đạt được những thành tích khả quan. Diễn xuất của Dương Tử cũng thực sự bùng nổ với vai diễn Nhan Đàm. Mới đây, đoàn làm phim đã tung ra hậu trường cảnh khóc của Dương Tử trong Trầm Vụng Hương phai. Cụ thể, đây là phân cảnh Nhan Đàm khóc thương cho Thiên Quang. Cảnh phim được đánh giá là không khiến khán giả thất vọng. Diễn xuất của Dương Tử cũng nhận được vô số lời khen của khán giả. Nhiều khán giả còn lục lại sự việc diễn xuất đau khổ của Dương Tử bị đem lên bàn cân so sánh với Mạnh Tử Nghĩa. Nữ chính Trầm Vụng Hương phai ngay lập tức đáp trả những lời chê bai bằng diễn xuất cảm xúc. Cộng đồng mạng thậm chí còn cho rằng Dương Tử diễn cảnh khóc tốt nhất trong dàn diễn viên trẻ hiện nay mặc dù cô nàng không mất quá nhiều sức để gào khóc. Một số bình luận của khán giả về diễn xuất của Dương Tử trong Trầm Vụng Hương phai: Dương Tử có thể thỉnh thoảng mất phong độ, diễn hơi sượng nhưng mấy cảnh khóc với đài từ chưa bao giờ làm khán giả thất vọng, khóc không cần la hét, rưng rưng nhẹ nhàng. Mấy phân đoạn cảm xúc dâng trào thì đài từ chắc rõ nghe nó thật lắm, diễn hết mình mà thoát vai cũng rất nhanh luôn. Dương Tử diễn mấy cảnh đáng yêu hơi sượng nhưng công nhận cảnh khóc thì tốt thật, cứ Dương Tử mà khóc là khán giả bị cuốn vào dòng cảm xúc khóc theo luôn, phim nào cũng vậy, đỉnh thật sự. Hiện tại, Trầm Vụng Hương phai và Tinh Hán Sáng Lạng được xem là đối thủ xứng tầm của nhau trên đường đua phim ảnh mùa hè. Tuy nhiên, lợi thế vẫn đang nghiêng về phía của Ngô Lỗi và Triệu Lộ Tư nhiều hơn. Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác và loạt sao nam showbiz bỗng xuất hiện trên một tạp chí Nhật Bản. Chuyện gì đây? Tiêu Chiến, Dương Dương, Vương Nhất Bác cùng nhiều sao nam nổi tiếng Hoa ngữ bất ngờ cùng lúc xuất hiện trên trang bìa của một tạp chí Nhật Bản. Giải trí Hoa ngữ ngày một phát triển nhờ sự xuất hiện của các ngôi sao tiềm năng cùng lượng fans đông đảo. Mới đây, Dân Tình đã phát hiện ra một sự trùng hợp thú vị khi hầu hết các ngôi sao nổi bật hiện nay Hoa ngữ như Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, Dương Dương đều cùng lúc xuất hiện trên trang bìa của một tờ tạp chí Nhật Bản, khiến mọi người hết sức tò mò lý do thần tượng của mình bỗng dưng bị gọi mặt điểm tên. Tuy nhiên, không có gì đáng lo lắng vì đây chỉ đơn giản là một cuộc tổng hợp danh sách các diễn viên,
ngôi sao nổi tiếng của Trung Quốc trong năm 2022. Có vẻ như tờ tạp chí Nhật Bản này rất ưu ái dàn nam đỉnh lưu của Cbiz rất khi được đặt lên trên trang bìa. Thành công của bộ đam cải Trần Tình Lệnh quả thực đã giúp ích lớn cho sự nghiệp của hai sao nam Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. Bước chạy đà vững chãi để hai người bứt phá thành đỉnh lưu hàng đầu trong giới. Nếu không có Trần Tình Lệnh, có thể Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến sẽ không có được thành công đáng ngưỡng mộ như hiện tại. Tuy nhiên, 1-2 năm trở lại đây, bộ đôi đang khá loay hoay trong việc lựa chọn giữa chuyển hình hay tiếp tục đi theo con đường lưu lượng. Cung Tuấn cũng là sao nam có sự nghiệp phất lên nhờ dự án đam cải. Một đỉnh lưu nổi bật không kém là Dương Dương. Nam thần từng làm nức lòng khán giả qua hàng loạt bộ phim đậm chất ngôn tình. Yêu em từ cái nhìn đầu tiên, em là niềm kiêu hãnh của anh. Dù nhiệt lượng tốt, sở hữu dàn, hậu cung đông đảo nhưng nhiều người vẫn lo ngại nếu Mỹ Nam 9X không chịu cải thiện diễn xuất, sẽ khó có thể duy trì được sức nóng như hiện tại trong tương lai. Sự một màu trong khâu chọn lựa kịch bản của Dương Dương đang khiến nhiều người lo lắng anh khó có cơ hội chuyển hình. Sự xuất hiện của Đặng Luân và Dịch Dương Thiên Tỷ đã nảy ra cuộc tranh cãi khá gay gắt giữa cộng đồng mạng bởi hai ngôi sao đang vướng phải vô số lùm xùm thời gian qua. Người bị phong sát vì trốn thuế, người bị nghi ngờ gian lận, khai gian tuổi, lừa dối khán giả. Có khá nhiều thông tin nói rằng Đặng Luân đang tìm cách quay trở lại làng giải trí, nhưng ai cũng hiểu khả năng điều này xảy ra là bằng không. Còn Dịch Dương Thiên Tỷ thời gian gần đây đang trở thành tâm điểm của mọi cuộc thảo luận trên mạng với liên hoàn phốt. Ngoài những nam lưu lượng, các nam tài tử lâu năm trong nghề cũng được tờ tạp chí nhắc tên như Hồ Ca, Trương Chấn, Huỳnh Hiểu Minh, cùng nhiều ngôi sao khác.